Địa ngục, thiên giới, ngạ quỷ, Atula, súc sinh. Đây thường được hiểu là những cõi mà con người sẽ đầu thai vào trong kiếp sau, dựa vào những nghiệp của mình đã gây ra. Nhưng thật ra bức tranh này còn chứa đựng những triết lý Phật giáo sâu sắc hơn rất nhiều về bản chất của cuộc sống xung quanh chúng ta. Hãy cùng tụi mình giải mã tác phẩm nghệ thuật này và chắc chắn bạn sẽ tự nghiền ngẫm được một bài học cho riêng mình. Bức tranh này được gọi là Lục đạo luân hồi hay Bhava Chakra, một tác phẩm nghệ thuật kinh điển của Phật giáo. Tương truyền, đại đệ tử của Đức Phật là Một Kiền Liên, là một vị có khả năng thần thông chu du đến khắp 6 cõi thế giới. Ông đã tận mắt chứng kiến những cảnh đầy đọa thống khổ của địa ngục, cảnh ngạ quỷ bị đói khát dày vò, cảnh muôn thú vô tri vô giác, cảnh Atula chết trong sự oán giận tột cùng, cảnh chư thiên sa đọa phải rời khỏi cõi trời, và cảnh nhân loại tham ái mọi thứ để rồi tuyệt vọng vì không được toại nguyện. Hay nói một cách khác, Một Kiền Liên đã nhìn thấy được mọi sự khổ đau bi ai, mọi ngóc ngách muôn màu muôn vẻ của vòng đời, thiện và ác, họa và phúc cứ thế chồng chéo lên nhau. Ông đem trí tuệ đó truyền dạy lại cho mọi người, nhưng Đức Phật Thích Ca cho rằng Một Kiền Liên dù có thần thông quảng đại đến mấy cũng không thể ở khắp mọi nơi cùng một lúc để giảng dạy cho đại chúng. Vì vậy cần cho vẽ một bức tranh đặt ở lối vào ở mọi tu viện để thay mặt cho Một Kiền Liên giải thích những triết lý này cho người ở mọi tầng lớp trong xã hội, để cho dù là người không biết chữ, không thể đọc kinh Phật cũng có thể lĩnh hội được. Bức tranh miêu tả Diêm Vương Yama đang bám chặt lấy một bánh xe tròn có nhiều tầng lớp và vạn vật trong đó cứ thế luẩn quẩn mắc kẹt bên trong vòng xoay không hề có lối thoát đó. Từng lớp trong vòng tròn là những bài học sâu sắc của Đức Phật khi đã giác ngộ ra sự thật về gốc rễ của mọi khổ đau trên thế gian này. Đầu tiên, ở vị trí trung tâm của bức tranh là hình ảnh của ba con vật tượng trưng cho tam độc, bao gồm tham, sân và si, tức là ba loại phiền não độc hại là nguyên nhân sâu xa và là động cơ vận hành toàn bộ vòng quay sinh tử luân hồi. Con heo là biểu tượng của si, vì chúng là loài vật ngu si, sống ở những nơi dơ bẩn và ăn những thứ bẩn thỉu nhất. Si, hay còn gọi là vô minh, là một trong những khái niệm quan trọng nhất của Phật giáo. Đó là sự ngu muội, u mê, tin vào sự tồn tại của vạn vật trên thế gian mà không nhận ra rằng tất cả mọi thứ đều là vô thường như ảo ảnh, tất cả chỉ là sự tồn tại tạm thời. Từ đó mà lòng tham ái và sân hận được sinh ra. Tham ái được tượng trưng bằng hình ảnh con chim, vì chim là loài vật cả đời chỉ yêu và bám níu vào một bạn tình duy nhất. Tham ái chính là tình yêu ích kỷ, tham lam, vì yêu thích một thứ gì đó mà sinh ra dục vọng chiếm hữu mãnh liệt, muốn thứ đó hay người đó bắt buộc phải thuộc về mình. Và khi ta không đạt được cái mình muốn, sẽ sinh ra lòng sân hận, được tượng trưng bởi hình ảnh con rắn, là loài vật có thể giết hại những loài vật khác bằng chất độc của mình. Lòng sân hận chính là khi ta mong muốn điều gì đó nhưng lại không đạt được, từ đó mà sinh ra những cảm xúc độc hại như oán hận, phẫn nộ, đố kỵ và căm ghét. Có thể thấy si hay vô minh chính là căn nguyên cơ bản nhất gây ra mọi phiền não và khổ đau. Chúng ta vì không nhận ra tính chất tạm thời của cuộc sống mà chấp nhất vào những sự vật hiện hữu xung quanh và chạy theo chúng để thỏa lòng ham muốn của bản thân, từ đó mà sinh ra những nỗi khổ đau không hồi kết. Từ bao loại độc hại căn bản này mà con người gây ra những hành động, lời nói, ý nghĩ gọi là nghiệp hay karma, được tượng trưng bằng vòng thứ hai có nửa trắng, nửa đen, thể hiện cho 4 hạng người trên đời được nhắc đến trong kinh Tăng Chi Bộ. Người từ ánh sáng hướng đến bóng tối, người từ bóng tối hướng đến bóng tối, người từ bóng tối hướng đến ánh sáng, và người từ ánh sáng hướng đến ánh sáng. Bóng tối và ánh sáng ở đây tượng trưng cho môi trường, hoàn cảnh khi sinh ra của mỗi người do những nghiệp từ kiếp trước quyết định. Tuy nhiên, tất cả chúng ta dù không thể lựa chọn hoàn cảnh mình sinh ra, nhưng lại hoàn toàn có thể làm chủ cuộc đời phía trước bằng sự cố gắng của chính mình mà không phải do bất kỳ một thế lực thần thánh nào quyết định. Một người dù sinh ra trong bóng tối, hoàn cảnh nghèo đói, đau khổ hay bản thân phải chịu nhiều đau bệnh, xấu xí, vẫn có thể hướng đến ánh sáng, thay đổi cuộc đời của mình tốt đẹp hơn bằng cách sống làm việc thiện, miệng nói lời lành và suy nghĩ đạo đức. Ngược lại, nếu vẫn tiếp tục làm việc ác thì muôn kiếp vẫn phải chịu cảnh đau khổ, đầy đọa trong bóng tối. Còn người sinh ra trong ánh sáng, trong gia đình giàu có, sung sướng, lại có bề ngoài khỏe mạnh xinh đẹp thì sẽ có nhiều cơ hội tốt trong đời. Nhưng nếu lợi dụng điều kiện tốt đó để đi làm những việc ác, miệng nói lời độc và ý nghĩ suy đồi thì sẽ dần đi đến bóng tối,
và đánh mất hết tất cả. Còn nếu biết sử dụng điều kiện tốt đẹp của mình để tạo nghiệp thiện thì sẽ tiếp tục đi trên con đường của ánh sáng, được hưởng sự an vui, hạnh phúc viên mãn. Con người rất dễ trở thành nô lệ cho những ham muốn và cảm xúc tham sân si của mình, đặc biệt là trong xã hội ngày nay, khi họ cứ bị cuốn vào vòng quay của cuộc mưu sinh, tranh quyền đoạt vị, tham dục ái tình. Các nghiệp vì thế cứ liên tục được tạo ra và con người cứ rơi vào những cõi luân hồi xoay chuyển không ngừng, không có lối thoát, được thể hiện ở vòng thứ 3. Lục đạo luân hồi là phần chính của bức tranh, thường được hiểu một cách đơn giản là 6 cõi mà con người sẽ đầu thai vào sau khi chết. Tuy nhiên, thật ra, hình ảnh của 6 cõi này chính là tượng trưng cho 6 trạng thái của tâm con người thay phiên nhau liên tục xuất hiện hàng ngày trong cuộc sống của chúng ta. Hãy cùng điểm qua từng cõi và tự nhìn nhận rằng hiện nay bạn đang ở cõi nào. Đầu tiên, địa ngục là nơi thấp nhất trong tất cả 6 cõi, là nơi có bóng tối lớn nhất, nơi con người phải chịu cảnh đầy đọa từ khi sinh ra với đủ mọi loại khổ nạn do những nghiệp ác vô cùng xấu đã gây ra từ kiếp trước. Mọi nỗi đau, thống khổ liên tục dày vò cuộc sống của họ. Tuy nhiên, những mất mát, bất hạnh trong kiếp này cũng là để họ học được những bài học. Nếu họ biết giữ cho cái tâm của mình trong sáng, biết sống tốt, hướng thiện thì sẽ trả được hết các nghiệp xấu và được tiến vào các cõi khác cao hơn. Tiếp theo là cõi ngạ quỷ, thường được hiểu là thế giới của loài quỷ đói, bị cái đói dày vò và cho dù tìm được thức ăn thì cũng không thể ăn được. Đây thực ra là hình ảnh tượng trưng cho sự tham ái lớn nhất. Những người ở đây lúc nào cũng chăm đi tìm một thứ gì đó ở phía trước và cho rằng sẽ có thứ thỏa mãn được nhu cầu, dục vọng của mình. Nhưng khi đã đạt được cái mình muốn thì họ lại cảm thấy không đủ. Cứ thế, họ cứ đi mãi, trở thành nô lệ cho dục vọng tham ái của mình đến suốt đời. Tiếp đó là cõi súc sinh, thường được hiểu là thế giới của các loài động vật, là hình ảnh tượng trưng cho sự vô minh lớn nhất. Những kẻ vô minh là những người không phân biệt được đúng sai, thiện ác, trái phải, lại cố chấp không tự nhận thức được cái sai của chính mình. Nên cho dù họ có cơ hội tiếp xúc với trí tuệ, nhưng cũng không mở lòng để học. Vì thế mà họ phải trải qua nỗi khổ cá lớn nuốt cá bé, bị kẻ mạnh hơn điều khiển, trở thành công cụ để người khác lợi dụng mà không hề hay biết. Cõi Atula thường được hiểu là thế giới của các á thần hiếu chiến, thường xuyên gây chiến tranh với chư thiên. Đây thật ra là hình ảnh tượng trưng cho sự sân hận lớn nhất. Những người ở cõi này luôn mang lòng ganh ghét, lâu dần khi họ không đạt được thứ mình muốn thì tâm sẽ trở nên oán hận, phẫn nộ, nuôi dưỡng những ý niệm tà ác và thậm chí là hãm hại người khác và gây ra muôn vàn ác nghiệp. Trên cùng là cõi trời, thường được hiểu là thế giới của thần tiên, là nơi có ánh sáng lớn nhất, là nơi con người từ khi sinh ra đã sống trong nhung lụa, cả đời không phải lo về cơm áo gạo tiền. Nhưng chính vì sự an nhàn sung sướng quá độ này mà họ chỉ biết hưởng thụ, không cảm nhận được khổ đau để hiểu thấu được bản chất của cuộc đời. Vì vậy mà về lâu dài, khi họ không biết tu tâm dưỡng tánh, không biết yêu thương, chia sẻ với người khác, thì sẽ dần trở nên hợm hĩnh, ích kỷ, dần đánh mất hết nghiệp lành và gieo nên nghiệp ác. Khi đó, vòng luân hồi sẽ bắt đầu công việc của nó, đẩy họ ra khỏi cõi trời và rơi vào những cõi thấp hơn. Và sau cùng là cõi người, là nơi được xem là có điều kiện tốt nhất để tu tập, vì mọi thứ ở đây đều ở mức cân bằng, có sinh, có tử, có no, có đói, có vui, có buồn. Mọi sự sung sướng hay đau khổ ở đây chỉ mang tính tạm thời. Chúng thay đổi liên tục không ngừng, nên người ta có điều kiện để nhận ra được chân tướng vô thường của cuộc đời. Khi ta ngộ ra trí tuệ rằng nỗi đau trong đời chính là đến từ những tham muốn và cầu vọng của bản thân, thì tấm rèm khổ đau che mắt ta bấy lâu nay sẽ dần được dỡ xuống. Ta sẽ không còn vô minh nữa, có thể làm chủ được những cảm xúc nội tâm độc hại như tham ái và sân hận. Từ đó không còn gây ra nghiệp và cuối cùng có thể thoát ra khỏi vòng luân hồi bất tận này như chính Đức Phật Thích Ca. Và nằm ngoài cùng là 12 bức tranh nhằm giải thích cho thập nhị nhân duyên, tức là một dây chuyền của 12 giai đoạn nối tiếp nhau, giải thích chi tiết quá trình hình thành khổ đau trong muôn vàn kiếp sống liên tục của con người. Đầu tiên vẫn là vô minh, là sự u mê, không hiểu biết về nguồn gốc của nỗi khổ, vì thế mà cứ bị ái dục kéo đi, như một người mù lòa bị kẻ xấu dẫn dắt, dụ dỗ. Từ sự vô minh mà tâm niệm của con người chuyển biến, rồi gây ra những hành động, lời nói, ý nghĩ mang ý muốn của mình, gây ra những nghiệp và phải chịu quả báo trong kiếp sau. Những nghiệp từ kiếp trước sẽ được lưu trữ trong tâm thức, theo ta đến kiếp sống hiện tại, quyết định thân và cảnh của ta ở kiếp này là giàu sang hay nghèo hèn, sung sướng hay đau khổ.
Chính nơi lưu trữ nghiệp quả này sẽ quyết định bạn đầu thai vào cõi nào trong vòng quay 6 cõi luân hồi. Tâm thức của một người được gọi là danh, còn thân thể hữu hình được gọi là sắc. Cả hai yếu tố này trong kiếp người luôn luôn biến chuyển không bền vững. Như câu nói, tâm sinh tướng. Hình tướng và địa vị của một người sẽ do tâm niệm quyết định, nên nếu nuôi dưỡng những ý niệm tà ác thì thân tướng sẽ ngày càng xấu xí và tàn tạ. Sau khi có hình hài và tâm thức tương ứng với nghiệp quả thì con người bắt đầu có số giác quan là mắt, tai, mũi, lưỡi, thân và ý. Thông qua đó mà con người tiếp xúc được với thế giới xung quanh, hình thành nên những cảm thụ về mọi thứ, càng khiến cho họ tin vào sự hiện hữu của vạn vật xung quanh. Tin rằng những gì tai nghe, mắt thấy đều là thật, càng khiến cho họ chấp vào và không thể buông bỏ được. Từ những cảm thụ này mà con người sinh ra lòng ham thích, tham dục thứ gì đó trong cuộc sống như danh tiếng, địa vị, vật chất hay tình yêu. Và một khi đã đem lòng yêu thích thứ gì đó rồi, thì người ta sẽ dùng mọi thủ đoạn để đạt được nó. Đây chính là những hành động gây ra nghiệp. Và khi đã tích đủ những nghiệp trong kiếp này, linh hồn con người chắc chắn sẽ phải tái sinh vào kiếp sau, mãi mãi không thoát khỏi vòng luân hồi bất tận. Sinh là giai đoạn mà linh hồn đã đầu thai vào kiếp sau, được sinh ra với một hình hài mới, và sau cùng là lão tử, là hai nỗi khổ không thể tránh khỏi trong mọi kiếp người. Ai rồi cũng phải già và chết đi, sau đó lại tiếp tục tái sinh, vòng tròn luân hồi cứ thế chuyển động không ngừng qua muôn vàn kiếp. Như vậy thì cuối cùng, làm cách nào mà chúng ta có thể thoát ra được vòng luân hồi bất tận này? Đó chính là phải diệt trừ cái cội rễ vô minh, là nhận ra sự thật rằng mọi khổ đau trong đời đều đến từ những dục vọng ham muốn của chính chúng ta. Mỗi ngày, khi ta sống là một cuộc đấu tranh không ngừng giữa cái thiện và cái ác. Tâm Phật và tâm ma, từ suy nghĩ bên trong cho đến những hành động và lời nói bên ngoài. Tu không có nghĩa là bạn phải xuất gia trở thành nhà sư, mà chính là việc bạn tự biết tu tâm dưỡng tính, biết điều tiết những tình cảm hàng ngày của mình một cách cân bằng và ổn định. Không để những cảm xúc độc hại như tham ái, sân hận, lấn ác và chi phối mình, khiến cho chúng ta phải tiếp tục đầu thai luân hồi để trả trong kiếp sau. Cho dù môi trường xung quanh chúng ta có đang là ngạ quỷ, Atula hay địa ngục, thì cũng đừng để tâm chúng ta bị ảnh hưởng lung lay mà trở nên biến chất. Hãy luôn giữ cho tâm của mình ở cõi người để có thể cân bằng, tỉnh táo và noi theo tấm gương Đức Phật để sống hướng thiện. Rất nhiều người hiểu sai rằng Phật là vị thần có pháp lực vô biên, có thể độ cho chúng ta thoát khỏi vòng luân hồi. Nhưng Phật thực chất cũng chỉ là một người thầy hướng dẫn đã giác ngộ, nhìn ra bản chất của cuộc sống và con đường thoát khỏi khổ đau. Phật đã nhìn ra con đường, nhưng Ngài không thể đi thay chúng ta, mà mỗi người cần phải tự bước đi trên hành trình đầy những chông gai và cám dỗ đó. Bức tranh lục đạo luân hồi thường được đặt ở lối ra vào của các tu viện Phật giáo Mật Tông, tạo nên những cảm xúc sâu thẳm trong tâm của những người hiểu được nó, và gây nên sự tò mò của những người khác, để từ đó họ bắt đầu tìm hiểu về bản chất của cuộc sống, về những nguyên nhân gây nên khổ đau và cách để thoát khỏi nỗi khổ đó. Và đó chính là sức mạnh của những biểu tượng trong nghệ thuật. Nó truyền tải những thông điệp sâu thẳm nhất của người nghệ sĩ và gây ra những cảm xúc mạnh mẽ nhất cho chúng ta. Hãy cùng tiếp tục thảo luận cùng tụi mình về tác phẩm này ở phần comment và ủng hộ team bằng cách nhấn vào bấm nút bấm này nhé. Mình là Sang Và mình là Hà. Rất cảm ơn sự theo dõi của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.